Tiếp theo công cụ này, chúng ta sẽ đến với cái công cụ đó là tìm một cái tuyến đường. Giả sử bạn muốn đánh dấu một cái điểm từ Hà Nội đi, đúng không? Rồi, chúng ta muốn Hà Nội nè, vào trong tới Cà Mau. Rồi, chúng ta sẽ tìm nha, Cà Mau. Rồi, chúng ta sẽ nhấn tạo tuyến đường. Nó sẽ tạo ra một cái tuyến đường từ Hà Nội đến Cà Mau. Nhưng mà tuyến đường này nó bị sai á, cho nên là nếu mà muốn đúng thì chúng ta sẽ chọn một cái tuyến đường ở đâu đây, ở vị trí số 2, sau đó là thêm một cái vị trí nữa thì nó sẽ tạo ra đúng cái tuyến đường hơn nhé. Còn không á, chúng ta sẽ nhập cái tuyến đường vào, chứ nhiều lúc nó chạy qua tới ranh giới bên Campuchia, bên Lào thì nó lại khó cho ta, nó không có đúng. Ở đây thì chúng ta có cả một cái tùy chọn, đó là tạo ra ngược lại cái tuyến đường đó bằng cách là nhấn vào nút này để chúng ta tạo. Và nó có những cái gợi sẵn nè, ví dụ như là Đà Nẵng đi Hội An, chúng ta tạo tuyến đường thì nó có cả cái thời gian là 0 giờ 29 phút. Rồi, ok chưa? Đó, chúng ta sẽ có được một cái tuyến đường Đà Nẵng đi Hội An 0 giờ 29 phút. Rồi, ở trong cái này chúng ta click vào tuyến đường, chúng ta đổi màu nè. Rồi chúng ta muốn tạo ra một cái nét đứt xoay, tiến lùi, nó giống như là cái animation hồi nãy. Và chúng ta sẽ có một cái tính năng nữa, đó là hiệu ứng label di chuyển. Ví dụ như là chúng ta ghi là 30 phút. Ok chưa? Rồi, cái màu nền thì chúng ta sẽ cho nó là màu xanh. Rồi, thời gian di chuyển là 5 giây. Ở đây chúng ta sẽ thấy là nó sẽ có một cái animation như thế này. 30 phút nó di chuyển từ Đà Nẵng đi đến Hội An và nó sẽ chạy trong vòng 5 giây. Muốn mà chạy nhiều hơn thì chúng ta click vào tuyến đường Hội An nè. Chúng ta muốn tăng cái này lên 14 giây chẳng hạn. Giả sử chúng ta muốn từ Đà Nẵng đi Hội An sẽ là bao nhiêu giây đó. Bây giờ ví dụ như là bạn thấy mình click vào này nè, Đà Nẵng nè, bạn muốn đổi cái màu sắc khác, đúng không? Đổi, chỉ cần nhấn vào này đổi. Thì cái này thì bạn sẽ giải thích kỹ ở cái phần sau. Đây, ví dụ như là phát xương nhấp nháy. Rồi, bạn sẽ thấy là từ Đà Nẵng nè đi đến Hội An thì nó sẽ mất bao nhiêu phút để chúng ta có thể đi. Đó, rồi, đó là cái cách để chúng ta có thể là sử dụng cái tuyến đường này. Và nó có một cái hay nữa, có tùy chỉnh nâng cao, đó là bạn có thể nhập cái router, cái tuyến đường của mình vào để bạn kiểm soát nó đúng hơn. Đồng thời bạn có thể nhập cái vị trí Google Maps vào trong này nha. Thay vì bạn chọn trong bản đồ, bạn chọn vào trong này, bạn pass cái vị trí của Google Maps vào thì nó sẽ đảm bảo cái câu chuyện đó là nó đi chính xác từ cái chỗ mà bạn đánh dấu trên bản đồ đến cái chỗ mà bạn kết thúc. Thì đó sẽ nó đảm bảo cái câu chuyện đó là tạo ra cái animation đúng hơn, chứ không thể nào mà bạn click bừa mà yêu cầu nó làm đúng được. Rồi, ở đây thì chúng ta sẽ đổi màu sắc rồi làm tất cả mọi thứ thì tất cả làm ở trên này. Chúng ta sẽ xử lý tất cả cái câu chuyện đó nhé. Rồi, bằng một cú click thôi. Rồi, tiếp theo chúng ta sẽ đến với cái công cụ rất là hay, đó là label.